Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn. Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều. Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn. Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều. Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn. Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều. Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn. Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều. Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn. Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều. Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn.
Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều. Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn. Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều. Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn. Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều. Khi tôi nhìn vào mắt bạn, tôi cảm thấy như tôi đang nhìn thấy sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Tôi thích cảm giác được kết nối với bạn ở một mức độ sâu sắc như vậy. Cho dù tôi đã trải qua một ngày tồi tệ như thế nào, khi nhìn thấy bạn, mọi thất vọng và buồn phiền của tôi dường như tan biến hết. Tôi rất biết ơn bạn. Bạn rất xa, nhưng rất gần. Tôi có thể cảm thấy bạn ở gần tôi. Tôi không thể chạm vào bạn, nhưng tôi có thể ôm chặt bạn. Không quan trọng bạn đang ở đâu, bạn luôn ở trong trái tim tôi. Tôi luôn yêu và trân trọng bạn suốt những ngày tháng bên nhau. Tôi yêu bạn rất nhiều.